Tháng 4 năm 1975, chiếc máy bay vận tải khổng lồ của không lực Hoa Kỳ hạ cánh xuống phi trường quân sự. Tôi cùng gia đình lảo đảo bước ra, gió biển măng mặn quất vào mặt. Mùi dầu máy bay, mùi khói xăng, mùi mồ hôi trộn lẫn vào nhau. Chúng tôi đã rời khỏi Sài Gòn, bỏ lại những căn nhà, những con đường quen thuộc, bỏ lại cả những người bạn không kịp nói lời chia tay. Xe buýt quân đội đưa chúng tôi chạy thẳng đến một vùng đất khô cằn. Những ngọn đồi trọc trơ trụi, từng hàng rào thép gai quấn quanh. Người ta gọi nơi đó là Camp Pendleton, một căn cứ thủy quân lục chiến ở California. Giờ đây biến thành thành phố lều, chứa hàng chục ngàn người Việt vừa thoát khỏi chiến tranh. Khi đặt chân xuống đất, tôi thấy hàng trăm chiếc lều vải trắng dựng san sát nhau, gió thổi phành phạch. Tiếng trẻ con khóc, tiếng loa quân đội kêu gọi tập trung, tiếng bước chân vội vã vang khắp trại. Người Mỹ phát cho mỗi người một tấm thẻ, một túi đồ cứu trợ. Trên gương mặt ai cũng hiện lên sự mệt mỏi lẫn hoang mang. Chúng tôi gọi đó là Tent City, thành phố của những chiếc lều. Cuộc sống trong trại là một chuỗi ngày lặp đi lặp lại, vừa lạ lẫm vừa đầy lo âu. Ban ngày, chúng tôi xếp hàng dài để nhận cơm hộp, bánh mì, nước uống. Ban đêm, gió biển lạnh lùa vào khe lều, khiến nhiều đứa trẻ run cầm cập. Người lớn thì lo nghĩ, ngày mai chúng ta sẽ đi đâu? Tương lai sẽ như thế nào? Người Mỹ tổ chức các lớp học Anh văn tạm thời, các buổi hướng dẫn văn hóa. Họ dạy chúng tôi cách dùng đồng đô la, cách đi siêu thị, cách gọi điện thoại. Nhưng tất cả đều xa lạ, lạ từ chữ viết cho đến món ăn. Có người cầm hộp sữa chua mà tưởng là xà phòng. Có người thấy miếng phô mai vàng óng mà không dám ăn vì nghĩ đó là nhựa. Trong lều, người Việt bắt đầu hình thành những xóm nhỏ. Ai đến trước thì dựng giường, ai đến sau thì chen chúc. Người miền Bắc, miền Trung, miền Nam gom lại thành từng nhóm. Đêm xuống, tiếng hát vọng cổ, tiếng đọc kinh, tiếng kể chuyện hòa vào nhau. Dù xa quê, chúng tôi vẫn giữ lại chút hồn dân tộc. Đối với người lớn, nỗi lo lớn nhất là làm sao sống tiếp. Nhưng đối với những đứa trẻ, vấn đề lại khác. Làm sao hòa nhập. Khi được đưa đến trường học tạm trong khu vực lân cận, nhiều em bị bạn Mỹ chế giễu vì mái tóc đen, quần áo cũ kỹ, phát âm ngọng nghịu. Có đứa bị chọc, gớt, bị ném giấy vào mặt, bị xô ngã ngay trên sân trường. Lúc đầu, chúng nó chỉ biết cắn răng chịu đựng. Nhưng rồi một ngày kia, thằng Tùng, chỉ mới 15 tuổi, đã tung cú đấm vào mặt kẻ bắt nạt. Cú đấm ấy nặng nề, bật máu mũi đối phương. Và từ đó, xung đột lan ra. Một số thiếu niên Việt Nam chọn cách phản kháng bằng nắm đấm, bằng dao găm giấu trong cặp hoặc bằng những trò nghịch ngợm. Đối với chúng, đó không chỉ là trò nghịch phá, mà đó là cách chứng minh tao cũng mạnh mẽ, tao không để bị bắt nạt nữa. Những vụ việc này hiếm khi được báo cáo chính thức. Quân cảnh trong trại thường nhắm mắt cho qua bởi họ hiểu đây chỉ là triệu chứng ban đầu của một cộng đồng đang chịu quá nhiều chấn thương. Nhiều năm sau, các nhà nghiên cứu phân tích và gọi đây là hậu quả của trauma, chấn thương tâm lý. Theo nghiên cứu của Berman và Trent 2008, những người tị nạn mang trong mình ký ức chiến tranh, cộng với áp lực tái định cư, dễ rơi vào stress nặng. Trẻ em và thanh thiếu niên vốn mỏng manh lại chịu gánh nặng kép, vừa mất quê hương, vừa bị xã hội mới từ chối. Vì vậy, những vụ đánh nhau, những vụ trộm cắp nhỏ không chỉ đơn thuần là tội phạm. Chúng là tín hiệu của những tâm hồn gãy nứt, đang cố tìm cách tự vệ. Một cú đấm ở sân trường là tiếng kêu, đừng coi thường tôi. Một chiếc xe đạp bị mất là dấu hiệu tôi muốn chạy trốn khỏi thực tại này. Tuy vậy, trong bóng tối ấy vẫn có ánh sáng. Nhiều tình nguyện viên Mỹ, từ sinh viên cho đến các bà nội trợ, đã lái xe đến trại mỗi ngày. Họ mang theo quần áo cũ, sách vở, đồ chơi trẻ em. Có người dạy tiếng Anh bằng cách hát bài Twinkle, Twinkle, Little Star. Có người dạy cách mua hàng trong siêu thị bằng những tấm thẻ trò chơi.
Các gia đình Mỹ bảo lãnh dần dần xuất hiện. Một cặp vợ chồng ở San Diego mở cửa đón một gia đình Việt Nam 8 người. Một nhà thờ ở Orange County bảo trợ cho cả nhóm 10 thanh niên độc thân. Nhờ vậy, người Việt bắt đầu rời Camp Pendleton, tỏa đi khắp California, Texas, Minnesota và nhiều bang khác. Ở nơi mới, xung đột chưa dừng lại ngay. Thanh thiếu niên Việt Nam tiếp tục đối mặt với sự kỳ thị. Nhưng ít nhất họ có một mái nhà, có trường học chính thức, có cơ hội làm lại. Dần dần, nhiều em tìm thấy bạn bè, học tiếng Anh giỏi hơn, và có đứa còn trở thành học sinh xuất sắc. Tôi vẫn nhớ rõ một ngày mùa hè năm 1975. Buổi sáng, tôi cùng mấy đứa bạn ra giặt áo quần ở vòi nước công cộng. Gió thổi rát mặt, mùi cát biển lẫn mùi áo quần ẩm. Đột nhiên, có tiếng la hét từ xa. Hai nhóm thiếu niên đang đánh nhau. Một nhóm người Mỹ gốc Latin, một nhóm là mấy đứa Việt mới đến. Chúng tôi đứng nhìn, tim đập thình thịch. Quân cảnh chạy tới, tách hai bên ra, nhưng không ai bị bắt. Chiều hôm đó, có người trong trại thì thầm. Một chiếc xe đạp lại biến mất. Ai cũng biết thủ phạm có thể là mấy cậu trai Việt muốn chứng tỏ bản thân. Nhưng rồi người lớn dặn nhau, đừng làm to chuyện, đó chỉ là phản ứng tự nhiên thôi. Đêm về, dưới ánh đèn dầu leo lét, tôi nghe tiếng một bà mẹ hát ru con bằng giọng nam ngọt liệm. Bên kia lều, có người đọc thơ Trịnh Công Sơn. Trong khoảnh khắc ấy, tôi hiểu, dù cuộc sống tạm bợ, chúng tôi vẫn mang trong tim quê hương. Khi rời trại, nhiều người trong chúng tôi bước vào một hành trình mới đầy gian nan. Có người phải làm công việc nặng nhọc trong xưởng may, nhà máy. Có người rửa chén suốt đêm trong nhà hàng. Thành thiếu niên phải học lại từ bảng chữ cái, phải tập nói từng câu tiếng Anh. Nhưng chính từ những thử thách đó, cộng đồng người Việt ở Mỹ đã lớn dần. Từ những cửa hàng nhỏ ven đường, đến những khu chợ Việt Nam đông đúc, đến những nhà thờ và chùa chiền. Tất cả bắt đầu từ Tent City, Camp Pendleton. Những xung đột, những vụ trộm nhỏ, những trận đánh nhau, tuy không đẹp đẽ, nhưng lại là một phần thật của lịch sử. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng hòa nhập không bao giờ là con đường thẳng tắp. Nó đầy góc cạnh, đầy vấp ngã, nhưng cũng đầy nghị lực. Giờ này, khi nhìn lại, tôi thấy Camp Pendleton không chỉ là trại tạm trú, nó là biểu tượng. Biểu tượng có sự mất mát, của những khởi đầu đầy đau đớn, và cũng là biểu tượng của hy vọng. Những thanh niên từng bị bắt nạt năm nào, có người giờ đã là kỹ sư, bác sĩ, giáo viên, có người lập gia đình, sinh con, kể lại cho thế hệ sau nghe rằng ngày xưa ba má từng sống trong lều, từng bị gọi bằng những cái tên miệt thị, nhưng chúng ta đã vượt qua. Và chính nhờ ký ức đó, cộng đồng người Việt ở hải ngoại đã giữ chặt bản sắc, đồng thời khẳng định vị trí của mình trong xã hội Mỹ.